Đấy, nó cầm quả bóng chắc thế nhỉ, cầm chắc đến thế. Giận hờn mẹ. Ôi trời ơi, cầm quả bóng chắc thế. Trời ơi, tôi không khóc nữa. Làng nước ơi, mẹ tôi đánh tôi, giận hờn tôi. Trời ơi, tôi nha. Thằng này ghê lắm, thằng này khóc nhè này. Tâm hồn em tươi mát xanh như tán lá đằng, trái tim em đỏ nhiệt tình như hoa phượng vĩ. Anh đi theo đường lối cách mạng, cháu Bác Hồ tuổi trẻ quê hương, người chiến sĩ văn hóa lớn lên trên chiếc nôi quê hương Việt Nam. Bạn Thóc cầm quả bóng chắc thế nhỉ. Ôi trời, nó khóc kìa, khóc giả vờ. Ôi trời, khóc giả vờ. Dưới ánh đèn Huyết Học đã thức bao đêm, với chiến hào dân công nhiều trận quanh, đã mây mùa hoa đi rào rực lòng người. Loài hoa ấy đẹp như em, người giáo viên nhân dân. Tâm hồn em tươi mát xanh như tán lá trái tim em đỏ nhiệt tình như hoa phượng vĩ. Bây giờ con làm sao? Con tôi buồn ngủ buồn nghe, thèm ăn cơm nếp cháo ghê nhà người. Con tôi buồn ngủ buồn nghe.